và các bạn, hôm nay là ngày 9 tháng 11 năm 2020. Hôm nay Tiên xin chia sẻ với các bạn một tin tức rất nóng hổi của ngày hôm nay mà cả nước Mỹ chào đón và cả thế giới cũng vậy. Tức là hãng sản xuất dược Pfizer đã thông báo rằng là vaccine mà bữa giờ họ nghiên cứu đó các bạn, nghiên cứu phát triển thì đã hữu hiệu đến 90% rồi các bạn. Rất là tốt. Hãng sản xuất thuốc Pfizer đã thông báo rằng là họ đã tìm được trong một cái phân tích sơ khởi đó các bạn. Đây là một cái hứa hẹn về sự phát triển khi mà cả thế giới đang nóng lòng, đang lo lắng về những cái tin tức tốt đó các bạn, về vaccine để chữa cái con coronavirus trong cái đại dịch toàn thế giới này. Đó, mà đã coi như cái con virus này nó đã giết khoảng 1,2 triệu người trên toàn thế giới rồi các bạn, trong cái đại dịch này nè. Thì Pfizer đã sản xuất, đã phát triển, nghiên cứu và phát triển cái vaccine này cùng với một cái hãng dược của Đức tên là BioNTech các bạn. Thưa quý vị và các bạn, thì công ty nói rằng là sự phân tích này đã thấy rằng vaccine hữu hiệu các bạn, hữu hiệu đến 90% ngăn ngừa bệnh từ những cái người thiện nguyện đó, những cái người mà volunteer thử cái vaccine này mà trước giờ họ không có bị chưa từng bị nhiễm coronavirus các bạn. Thì nếu mà cái kết quả mà nó được khả quan như vậy đó, thì là họ sẽ nghĩ tới là sẽ chích cái thuốc ngừa này nè, thuốc tiêm chủng này nè các bạn, cho các trẻ em, phải không? Bắt đầu từ trẻ em, giống như là chích ngừa bệnh sởi vậy đó. Đó. Thì đây là một cái tin rất là vui các bạn, vui lắm, bởi vì bây giờ người chết nhiều quá, người ta chỉ có hy vọng, một tia hy vọng mong manh các bạn, để cứu cái mạng sống. Và Pfizer thì kế hoạch để yêu cầu cái ban mà về thực phẩm và thuốc men của Mỹ đó bạn, để có hiệu lực cho 2 cái dose vaccine ra khoảng cuối tháng này, sau khi mà họ đã thu thập được những cái dữ liệu an toàn, dữ liệu an toàn trong vòng 2 tháng các bạn. Đó, thì cuối năm nay thì họ sẽ sản xuất, hy vọng là họ sẽ sản xuất đủ cái liều, để tiêm chủng khoảng 15 triệu đến 20 triệu người. Đó, thì là những cái nhân vật cấp cao đã nói như vậy đó các bạn. Đó, thì cái hãng Pfizer này đó đưa cái tin này ra vào ngày hôm nay, cho nên cái thị trường chứng khoán hôm nay nó lên vùn vụt các bạn, lên kinh khủng lắm, bởi vì người ta có hy vọng đó các bạn. Con người mà sống mà cứ sợ chết thì nó khổ lắm. Đó, mà hôm nay cái tin tức này đưa ra một cái làm mọi người các bạn, mọi người trời ơi mừng rỡ, ai cũng có hy vọng, phải không? Ai cũng nghĩ là sẽ được trở lại cuộc sống bình thường đó các bạn. Cho nên thị trường chứng khoán hôm nay lên kinh khủng lắm, lên chưa từng thấy. Đó, rồi ngay cả các thị trường chứng khoán ở các nước khác cũng vậy nữa. Rồi cùng lúc trước là ứng cử viên của đảng Dân Chủ Joe Biden đó các bạn sẽ thắng cử, cho nên những cái con người trong cái đất nước Mỹ, người ta cảm thấy an toàn các bạn, người ta cảm thấy là bữa giờ người ta cảm thấy rất là bấp bênh, cái tâm lý rất là giống như rất là chao đảo, bấp bênh, không có cảm thấy an toàn chút nào. Nhưng mà khi mà nghe ông Joe Biden lên, cái cuộc sống của họ được an toàn, được đảm bảo hơn, phải không? Rồi thế giới cũng sống, hy vọng là sống trong cái hòa bình hơn. Đó, tại vì sau khi cái bài diễn văn của ông ở Wilmington, Delaware các bạn, cho dù đây là không phải là cái bài diễn văn chính thức để nhậm chức, nhưng mà tất cả các nguyên thủ trên thế giới, rất nhiều nguyên thủ trên thế giới, trừ một số nguyên thủ, phần lớn các nguyên thủ trên thế giới đều gọi điện chúc mừng các bạn. Đó, bằng cách này cách khác,
tất cả thì không đúng. Một số lớn nguyên thủ đều gọi chúc mừng. Dạ, một số khác thì cũng còn thận trọng lắm, cũng còn do dự lắm, bởi vì người ta cũng không biết là cái tình hình là ông Trump như thế nào, với lại những cái số nguyên thủ này thân với ông Trump. Bây giờ mà đi chúc mừng ông Joe Biden thì kỳ quá. Đó, rồi, đây là cái tin vui về vaccine cho coronavirus. Nhưng mà đối với một cái số nhà khoa học độc lập đó các bạn, thì họ rất thận trọng. Bởi vì họ nghĩ trước khi có một cái an toàn trong một thời gian dài, thì hoặc là những cái dữ liệu về hữu hiệu được thu thập, thì cái này là quá sớm để nói như vậy. Rồi, dù gì thì gì các bạn, nhưng mà cái thông báo của Pfizer hôm nay là cái công ty đầu tiên đã thông báo những kết quả tích cực, phải không? Từ nghiên cứu của cái giai đoạn cuối, phải không, mà nhiều cái công ty trên thế giới đang đua nhau để sản xuất. Kính thưa quý vị và các bạn, đến đây Tin xin khép lại chương trình các bạn nhé. Hẹn gặp các bạn vào chương trình kế tiếp. Tin hy vọng là đã đem lại cho các bạn những thông tin bổ ích về cuộc sống của nước Mỹ. Các bạn nào xem clip này vào buổi sáng thì xin chúc các bạn một ngày vui vẻ, bình yên nhé, thành công. Còn các bạn nào xem clip này vào buổi tối thì xin chúc các bạn một đêm ngủ ngon. Kính thưa quý vị và các bạn, khi các bạn thấy những thông tin Tin đem đến cho các bạn, cống hiến cho các bạn bổ ích, thì các bạn hãy subscribe, like, comment, share. Ok các bạn nhé. Ok, cảm ơn các quý vị và các bạn rất nhiều. Thank you very much for watching my channel. I hope that I bring a useful, informative information to you. If you see a good information, please subscribe, like, comment, share. Again, thank you very much for supporting my channel. Have a good night if you watch this clip at night time, and have a nice day if you watch this clip at daytime. See you next time. Bye bye.